Linda, her state is too low. I want to get my camera. So don't start without me. Where's Danny? Yeah, he's using the restroom. Sư cô thấy không? Có cái phòng đó. Từ sau sư cô tới, ok, buổi trưa đóng cửa vào đó, đóng cửa lại. Trong phòng đó nó có cái chỗ nó, cái máy nó tắt mixer này, nó tắt mấy máy nó ngồi không có tiếng động. Ok. Chỗ trốn được mà. Yên tâm được. So you brought your lunch today, huh? We still have a lot. Really? Yeah, we cook for like 4 or 10 cooks. Lots of people, huh? Yeah, that's very kind. It's hard, you know, Big Shuni is gonna eat. She doesn't eat over lunch on Saturdays. I will give you. I have some spare igloos. I give you one because you bring your food along, so it's probably better for you. I usually buy things in volumes. I give them out. That's why my price is pretty cheap. To keep the food cold. Yeah. But our food doesn't spoil. We eat fruits and nuts and stuff like that, so we don't need anything. But just in case you want to bring like cold stuff or warm stuff, because then you might have a guest and you want to impress, for example. You never know, okay? So you might as well have one because I buy them and then when I feel like I give them out. Tôi mua đồ bậy đó, tôi thấy là nó thích tại tôi mua cái đồ nhưng mà để những đồ lạnh để nó. Oh yeah, that helps. Okay. You know how to hook it up? You know how to, huh? You know how to use the mixer? I was thinking. Let's power it up. This is for you. For me? CD? CDs? Why? Oh, the sleeves? Yeah, sleep. I have tons of them too. Double Mine? sided. Yeah, mine are also double-sided. I never use them, but thank you. Ever since I discovered flash drive, they everything. Yeah, but they're handy because we're gonna start preparing CDs. Can you turn it on and try it? Should I ask? Yeah, ask because we're gonna start handing out the CDs because our Dharma can be useful to some people, especially the Pure Land Dharma. They don't know how to practice Pure Land, and then with the website it can help them. Hey, look at this, guys! Oh, Look at this. look at that. Oh, Oh, looks good. is that my copy? Like I always say. Yours is two-sided, 2 pages. I was saying Oh, that. that's right. And me a little bit wide. I'm afraid that it won't stick together. That's No, it's okay. spared it. Yeah, they are good. I use my finger to go around every single one. Oh, thank you. Very kind. Hey guys, this is the special Dharma. This is 2 pages right here. This is 1 page. Yeah, sure. Yeah, well. I just put it up here. If people want it, people can take it. Oh no, they're gonna be gone in no time. Keep them on. Huh? Oh, yeah, you put it in the folder because I can give you the printout next week. Stick it in the computer and then you can laminate some more. No, just print more. Because that's a secret Dharma. I'm not translating. But that's very, very secret. This will. Oh, regular. And I'm editing it. Oh yeah, I will cut it. Oh, thank you. Can you send me the Word file? Save me a lot of time. Yeah. I'm re-editing it, so you will see all the you will shadow. see what. Yeah, I noticed that. I noticed that there's a shadow. Thank you so much. Because I was like, it's still round. Yeah, But then yeah. I didn't think until this morning. I was like, oh, if you put in a word, elongate. Right. That's what I figured too. Yeah. Because I have a magnification. Yeah. I'm magnifying. That's what Roy says. That's my So I recut it so the picture becomes square now. Perfect. It will fit perfectly inside words. Yeah.
give me a one-page Word file so that I can print. Okay. Simplify my life. Okay? Thank you. Thank you. I'll just Hey email you guys. a Word file. Hey guys. Jimmy here has some mantra, the Shurangama mantra. Yeah. This is like the same as a statue. You have, let's say, a statue of the Buddhas and Bodhisattvas. You should treat this the same as a statue. It's that sacred. It's what, Master? This is the same as you would treat this is the same as you treat a statue of a Buddha. Same as you treat the statue of the Buddha. Yes. Very sacred. Very, very sacred. Ask him to help you set up the mic and the phone to Danny because he knows how to do it. I have a remote control that I don't know who it belongs to. That's mine. That's the Mitsubishi projector. Oh, for that? Yes. Put it on. You know where you put that thing? The projector on the side and some fan pocket? No, on that compartment where you put the projector in the center compartment. Okay, on the side of the photo. All right. You are recording. We are recording? You're recording, so you want to... Okay. Anyway, so this is very sacred. The mantra itself is sacred, and then the will itself is also sacred. This is a secret school Dharma. Cái mà tôi mới phát ra là cái chú Lăng Nghiêm, cái xung quanh có cái hình chữ Phạn đó là cũng là cái pháp mật tông mà tôi chưa truyền. Thành cái này mấy cái này quý dễ sợ. Này giống khác gì cái tượng, mình coi này giống như cái tượng để trong bàn thờ cúng, nó khác gì? Chữ Phạn, chữ Án, Án nhiều xong. So you got confidence in these in the bag, actually. So they might. That's how I said national. So they might want some more. So we yeah. So can you try the wireless shape? That's in everything in that. Can't you see? Can you have a wire transmitter? I can see the one, the speaker. I have the transmitter inside. It should be with the transmitter together. The wireless microphone, I think, is still in the other room. It's still in the other, where Yeah. in the other room? On the top of the... Wherever it was. No, we haven't moved almost everything. We only moved the bigger stuff. So Move everything. we didn't move like personal stuff, and we didn't move those. And there's other like I don't know. Okay. And she needs. For now. That's You need a bigger sensor in the van. The van has in the paper box. Remember last week where you put the belt? It has. I think. Roberta, you need the bigger sensor for. So you want me to bring that? The bigger center? The big one? Yeah, she knows where it is. Yeah, I saw it in the bag. Yeah, pick it up because you need that because otherwise it's gonna fall. All right, yeah. We don't need that. Probably We you're need not the other one. able to record anything significant because Yeah, we it's need still. the big one. I wasn't thinking the bigger one up there, not the little one. Yeah. You know the one we took out to the car? This is for This one. You'll get it, and then I'll just put that away. And then. Pour that back or just leave it in there? You can put it back in the clear box just to simplify the clear later on after we're done. So that's a gross. You know where the keys are, right? Yes, finally today. You don't want me to pour this on You got it. Was Don't pour it out. into the bag, No. into the container. Just leave it alone. No, there's some plastic. I saw it. So that doesn't spill. So it doesn't move. Doesn't spill. No, we don't take the bell.
Huh? The bell is not ours. Oh, it's not ours? No. Did you find a microphone? No. You're So kidding. this belongs to. Yeah. Okay, I'll put it Okay. back. Somebody give him a hand because the microphone. I need a microphone. Otherwise, it's useless. Besides, it's over $100 to replace it. Master, after morning lecture, did you just take it out? No, I put it down wherever it was. So whoever picked up the transmitter should be attached to it. For them to put the transmitter into that box, they have to remove the microphone. So that person, find the person who removed the microphone, she'd know, or he would know where the microphone is. Did you pick up Master's microphone? Yeah. Okay. We found it. Is that all you need? Yeah, that's all I need. And that's the remote. That should go to the computer bag. Again. Oh, the computer. Okay. Anywhere? In the front. They found You're it. not sure They of found what it. drop a thing. Found it. Yeah. Linda found it. We found it. Yeah. Okay, we found it. Let me try it. Okay. I found it. We found it already over here. Is it on? It's not on. It's not on. Yeah, look at that and say that like that. Jimmy's, Annie's gonna say. I'm transmitting, but That all is. That is delicious. Is it on? It's as good as better than most of that. It's transmitting, but there's no sound. that guy still doesn't know how to set up the system. I know. He just isn't. Yeah, because this Testing. Can you hear me? No? Can you hear me? No? Oh, we got bags in the car. Okay, how about now? Can you hear me? No? Oh, you can't hear me? No? How about now? No? Oh, you can't hear me. Okay. Yeah. How about now? No? How do you call? Ask him, Danny. Ask that man to call the person who knows how to set it up. No, they said they disconnected, so he said we can try it, but if it doesn't work, then it doesn't work. Have him call the guy who sets this up. Oh, Come over and help us. okay. Yeah. Should I set you up call- the computer first, or I'll just go get it first? Get him and why he's working on that because we have to wait for the guy to come over. Okay. He doesn't know.
We still have 5 more minutes. Turns out I don't have time to teach you how to hit the wood fish today. Oh. What? Okay. It's not that hard. The thing about the wood fish is that khi mình có mỏ, chưa về tập đổ mỏ nha, gõ như thế. Đầu tiên là tập gõ cho đều. The wood fish, the small wood fish is important because it paces the entire assembly. Cái gõ mỏ quan trọng là tại vì cái đó là cái đại chúng theo cái gõ mỏ. Okay, thành phải cần. That's why you need samadhi power. Okay. So it works both ways. You have it, you can maintain it. If you don't have it, then it forces you to work for it. Okay. Thank you. He said that someone borrowed the cable, so he said maybe next week they'll get it to work again. It's okay, Master. We can hear you. What kind of cable is that? Maybe we have. Never mind. That's okay. That's okay. That's drop it. That's fine. It's not a big deal. It's understandable because they had a big mess yesterday. Ngày hôm qua nó loạn xe ngầu đấy. Thành ngày nay nó âm thanh không có. But you can hear me, right? Yes. Okay. So basically it's important for you to realize that even hitting the wood fish is important. Even hitting the wood fish is a form of practice. Okay? Thành ra khi mà hiểu là khi mình khi gõ mỏ là đại chúng là điều khiển đại chúng là theo cái nhịp của mỏ, thành cái mỏ nó quan trọng. Thành phải cần cái định lực. Có định lực thì giữ cái nhịp được, không có định lực thì phải cần phát triển định lực để mà giữ cái nhịp. Thành ra nó cái gõ mỏ là một cái phương pháp để mà mình nhập định luôn. Bất cứ gì mình làm đều là để cái mục đích vận nhập định. So everything we do in the assembly, every one of you, whatever you do in the assembly is for the purpose of entering samadhi. So don't sit there and say, oh, everyone is reciting and he makes me hit the wood fish and how can I recite the Buddha's name? No, it's a different form of practice you do. Okay? And that's happened to me. I didn't like it when I was forced to do those things. So I know exactly what you're going through. Lúc trước mà tôi bị sa di nó bắt tôi làm đủ thứ chuyện, tôi ghét làm cái chuyện đó, lại cứ bắt làm ngồi, mình chỉ muốn ngồi xếp bằng. All I wanted to do was cross my legs and leave me alone. Okay? You leave me alone, I can cross my legs and I'm happy. Hồi trước tôi như vậy, tôi mà you're requesting Dharma, okay, then sorry. I think I have one more challenge, so. I'll finish.
Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại đức tạng tình, ý thức pháp hồi cấp nhất chiết đồng căn, đến chiến diệu pháp vương giáo đạo ngã môn, như há liêu trần tư ly phổ đà la, thất dương vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Ye, ở La Bồ Đi Sam Miao Sam Phu Tô Xie. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Ye, Nam mô Tạng Đa Tha Taya Yadaya Arahade Tam Niệm Tam Bồ Đà Tọa. Nam mô Tát Đa Tha Taya Arahade Tam Niệm Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thượng thâm thâm vi diệu pháp, phát thiên vạn kiếp nạn tao ngộ, ngã kiến kiến đăng đắc thọ trì, nguyện giải như lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, all good no advisors, Amito Phật. Thầy chư Phật Bồ Tát, thưa Kim Hoa, thưa Sư Cô, thưa quý vị thiện tri thức, Mô Phật. Oh, you need to set up your stuff, huh? Sorry. Okay. Shall we wait for you? No, just No? Can you hear me though from there? Do you need to be closer? I can move closer. Okay. While waiting for them, we can. Okay. Okay. No one's calling. No one's calling? No. Okay. Another easy afternoon for us. Okay. So you're going to be there, right? Or are you going to move back to your station? Are you done or what? Okay, I move. Okay, that would be good. Okay. Continuing with the lecture on Medicine Master Sutra, we are on slide number 18. Tiếp tục giảng về cái kinh Dược Sư, cái phần mới bắt đầu đang giảng về cái tên của kinh thôi. So this refers to Vaidurya like Tathagata. Vaidurya is a translucent gem, pure and lustrous inside and out. It symbolizes the ability to understand all medicines.
Cái lưu ly là một cái loại bảo, nó trong suốt, thanh tịnh và nó sáng, vừa trong vừa ngoài luôn. Cái đó nó biểu tượng thì có thể hiểu được hết tất cả những cái dược. Light, quang, is an inner and outer radiance. And light refers to not only light you can see from the outside, also light inside as well. And it's a manifestation of the undefiled true suchness. Cái quang ấy, cái ánh sáng ấy, là nó sáng vừa trong vừa ngoài luôn, có thể chiếu sáng bên ngoài cũng có thể chiếu sáng được bên trong. Cái quan trọng thì từ ánh sáng nó chiếu được bằng bên ngoài thôi, còn cái này là cái sáng này vừa chiếu vừa bên ngoài, chiếu được bên trong này. Cái quang của Phật đặc biệt là nó biểu hiện được cái ly cấu chân như. Chữ Hán mấy cái gì hiểu nha, you understand, có hiểu cái chữ Hán không? Ly cấu, ly cái nhơ bẩn. Okay, because basically it symbolizes the manifestation of undefiled true suchness, because you cannot radiate light unless you are free of defilements. Không thể nào phát quang được. Cái loại quang này không thể có được nếu như mà vẫn còn cái dơ bẩn trong quang này, quang hoàn toàn trừ, hoàn toàn sạch. So this is pure purity, utmost purity. The light that comes from utmost, ultimate purity. Okay? Tathagata, so thus come one. Tathagata is Sanskrit for thus come one, which means Như Lai. Thus is symbolizes the unchanging principles. All principles are thus, and come symbolizes a manifestation of the principles, or here a manifestation in form of medicine master Buddha. Cái Như Lai, cái chữ Như là những cái nó biểu tượng cho những cái pháp lý mà không có biến đổi, và nó chữ Như. Còn Lai là nó biểu hiện cho một cái hiện tướng của những cái chân lý. Thì một cái biểu hiện của những cái chân lý đó nó biểu hiện ra bằng cái sự có mặt của dược sư. Okay, any questions? The 10 reasons for the teaching. Có 10 lý do tại sao mình Phật giảng cái kinh này. The Buddha came to our world as we went over last week, so that to transmit this particular Dharma here for our world, because he feels that we need this Dharma. Okay, Phật tới đây truyền pháp dược sư, tại vì Phật biết mình cần cái pháp này. Okay, if we practice this Dharma, then our cultivation is so much easier. Có cái pháp này thì tu nó dễ hơn. So among the 10 reasons for teaching this, for transmitting the Dharma, 10 lý do mà để truyền cái pháp này. The first one is medicine master Buddha Dharma door. Second one is benefit living beings the Dharma ending age, image age. Cái lý do đầu tiên hết đó là truyền cái pháp dược sư. Lý do thứ nhì là để lợi ích cho chúng sanh về cái thế hệ sau, về tượng pháp, thời tượng pháp, cái thời mạt pháp. Number 3, change suffering offenses into blessings and bliss. Là chuyển từ cái khổ, những cái tạo nghiệp thành những lạc, và thành phước và lạc. Okay, so the Buddha knows, basically he knows that we are troublemakers. Because we are troublemakers, we tend to get into trouble and we're miserable. Therefore, we undergo a lot of sufferings because we continually are creating offenses.
Phật biết rằng á, mình á, là chuyên môn làm bậy, thích làm bậy á. Làm càng bậy càng thích chuyện này. Tôi quen nhiều người như vậy, người nhà tôi như vậy. My family members are like that. The more offenses they create, the more they like it. The French has a word for it, faire des bêtises. Thích lắm, thích làm cái chuyện bậy, thích thú vậy sao? Thành ra mình làm bậy á, mình tạo nghiệp á, mình phải làm cái khổ. People don't seem to realize that when you create offenses, they think they can get away with it. They don't realize that in the fact of creating offenses, you are undergoing suffering immediately. You just aren't aware of it. You guys realize that? The retribution is immediate. Người ta không biết rằng là một khi mà tạo cái nghiệp, cái quả ngay lập tức người ta không thấy được. Okay? And it keeps on getting worse. Càng ngày nó càng nặng thêm. Okay? So what the Buddha realizes that's a problem. Therefore, he has to find a way for us to save us, rescue us from, snatch us out of trouble, and then take advantage of the situation and turn the trouble into a good thing, into blessings and bliss. Thành ra Phật biết được ngày mới truyền cái pháp để mình chuyển hướng được, đổi cái xấu thành cái tốt, xui nó thành cái hên, cái khổ nó thành cái lạc. Okay. Fourth, thứ tư, turn evil deviant towards good and proper. Mình chuyển từ cái từ tà, cái từ ác về hướng thiện với lại cái là chánh. This is what differentiates Mahayana from Hinayana from the externalist. Cái này là cái quan trọng, cái phân biệt giữa cái đại thừa với tiểu thừa với tụi ngoại đạo. Because in Mahayana, okay, we do not reject the inferior or the evil. Tại vì trong cái đại thừa là mình không có từ bỏ, mình không có bỏ những người hèn thấp, người hèn hạ, người thấp kém cỏi, mà mình cũng không bỏ những người ác nữa. Okay? Why is it different from Hinayana? Khác cái tiểu thừa thế nào? Because Hinayana, if you cultivate Hinayana Dharma, you open transcendental wisdom. Mình tu tiểu thừa, mình mở được cái trí huệ xuất thế. But the problem with that kind of wisdom is limited. Cái huệ đó nó rất là eo hẹp. Và cái huệ đó, cái huệ để tự giải thoát, chứ cứu người ta không được. The wisdom that Hinayana, the Arhats develop, is wisdom to help save themselves. They are of no use to others. They can't help others. Những người A-la-hán ta tự giải thoát được thôi, họ không giúp ai được hết. Because they don't know. Họ không biết cách giúp người khác. Cái pháp cái chừng đó thôi. That Dharma is for them to escape suffering, their own suffering, folks. So if you see your wife suffering, the Arhat can do nothing about it. They have no ways of rescuing their loved ones. Người A-la-hán, những người thân yêu nhất mình thấy khổ, họ khổ, mình không có pháp gì mà giúp họ được. Okay? What about the evil, the deviant? I mean, when you see the demon, the first natural reaction is that you want to get rid of it. You see a poisonous snake. Isn't the first reaction of you when you see a cobra, you just take a shotgun and shoot at it, right? Get rid of it, right? Because it's a menace to society. It's a danger to mankind, right? You justify in doing that. Mahayana, we don't do that. We don't kill the evil because they're evil. We find a way to help them. Đại thương mình thấy bên thấy con rắn độc thì thường cái phản ứng tự nhiên hết là
cầm cái dao, cầm cái búa giết con rắn. Lúc nhỏ tôi thấy cái hình tượng tôi nhớ hoài là tôi còn nhỏ tôi sợ rắn vậy sợ. When I was younger, I still remember this picture in my mind. I was frightened of snake when I was younger. In Vietnam, there's lots of snake everywhere. Bên Việt Nam cũng nhỏ tôi sợ rắn lắm. Bên Việt Nam, bên Huế toàn là rắn không. Okay, so I remember seeing this young man here killing a snake. Lúc trẻ tôi còn nhớ cảnh một cái người thiếu niên này ông giết được con rắn. It's the kind of big long snake that has the diamond back. You know what I'm talking about? Cái loại rắn ở đây, cái loại rắn dài nó to như này. Mà nó có từng cái ôm những cái hình trái xoan, nó đầy thân đó. Không phải con trăng nó còn to hơn. Cái loại rắn là độc, nó độc mà nó lớn lắm, nó rất là độc. Một cái loại độc thứ nhì, độc thứ ba. So this young man here found a snake in the city, in the populated area. So you know what he did? When I saw him there, he was using his foot to step on the snake's head and to kill him. Okay. So tôi thấy là hồi đó con rắn ở trong cái thành phố, thành thấy cái cậu người trẻ này lấy cái chân đạp lên đầu con rắn, giết con rắn. So I saw the snake body rippling and squirming. Okay, that's in great pain. Rắn nó đau đớn cái chuyện đó. So everyone was looking around, was watching him and admiring him. So what a brave thing to do, you know, killing a menace to society. Người ta trầm trồ khen ngợi cái cầu này là cái người trẻ này là tại vì người ta giết, người ta trừ được một cái người rất độc hại cho xã hội. Mahayana, we do not ever do that. Ever, never ever. Okay, we do not kill evil things. We do not destroy or take anyone's life. Đại thừa mình không bao giờ làm cái chuyện này. Không phải vì ác, vì độc mình có quyền mình giết người ta hoặc diệt trừ. They all serve a purpose. There's a reason for them to be there. Cái huệ là gì? Huệ là tại vì con rắn nó có đó, người độc nó, người ác nó, ma nó, tại vì nó có lý do đó. Because the demon is here because they deserve to be here first. Okay? Ma quỷ nó tới được ngày nào? Tại vì nó có quyền tới, mình mời nó tới. Okay? So that's why, since they have the right to be here, we might as well find a way to help them. Đại thừa mình thoải mái, nó thì bây giờ ma quỷ nó tới, rắn nó tới đó thì mình thay vì mình có cơ hội nó sẵn đây mình kiếm cách để giúp nó luôn. Lâu ngày mới gặp lại mình, ha? Lâu gặp nhau đâu phải là dễ, thành kiếm cách để giải hóa. Okay, so that's why the 4 and 5 is important because cái phần thứ tư thứ năm quan trọng, tại vì the 4 says evil deviant and you transform people from evil to good, deviant into proper, and then you transform, you change the small into the great, temporary, the provisional into the truth, into the ultimate. Thì bên cái phần thứ 5 là mình chuyển từ tiểu thừa cho tới đại thừa. Tại cái tiểu thừa là một cái pháp phương tiện thôi, không phải là pháp rốt ráo. Okay. Number 6, start causal position to get Buddha fruition. Cái số 6 là mình bắt đầu hành trình đạp đường để đi con đường Bồ Tát đạo để tới Phật, để tới quả Phật. We have to get started, okay, and we are planting the causes for this Dharma door. Help you plant the causes to obtain Buddhahood. Cái pháp diệt sư là cái pháp để trồng cái nhân, để thực hiện
thành tựu những cái vị Bồ Tát để đạt tới quả Phật. Number 7, sever 3 obstructions, seeds and habit energies. Okay. Number 8, teach 3 contemplation. Number 9, exhort and recite Buddha's name to see Buddha nature. Number 10, exhort rebirth of Pure Land. Số 7 là trừ cái tam chướng, chủng tử, và trừ những cái tạp khí. Number 8 là dạy tam quán. Number 9 là khuyên niệm Phật để kiến tánh. Cái 10 là vãng sanh. Let me elaborate a little bit more. Okay. Giảng thêm tí về cái lý do của từng người. Number 1 is Akshobhya Buddha, the Dharma door. The Dharma door. This Dharma door here is Medicine Master Buddha's. Okay. Là cái pháp môn là pháp của dược sư, là cái thể đó nó thể hiện bằng những cái tướng. His substance, the substance of his Buddha here manifests as marks in the forms of name, vows, practice, merit and virtues. Cái tướng của Phật mà chư Phật hiện ra những cái tướng qua những cái danh từ, danh hiệu, qua những cái nguyện, qua những cái hạnh và qua những cái công đức của Phật. So in other words, this Buddha here if you practice his Dharma here through his name, vows, practice, and merit and virtue, you can also become Akshobhya Buddha in the future. Okay? Cái pháp và Phật A Súc Bệ này, cái pháp dược sư này là cái pháp là để mình tu. Theo những cái phương pháp này là Phật nói là cái pháp này là tao đã tu những cái phương pháp này để thành Phật. Để tu pháp này sẽ thành dược sư Phật. Okay? So those are the marks. Okay. Yeah. When you say you become a Akshobhya Buddha, does that mean you become one with the Buddha, or it's like you're just another Buddha with the same name? Câu hỏi là nếu mình thành A Súc Bệ Phật á, thì mình thành một Phật khác hay là cùng với Phật luôn. When you become a Buddha, you have 3 bodies. Khi mình thành Phật có được 3 thân. The one is Dharma body, which is the same as all the Buddhas. Cái pháp thân thì nó là cùng một pháp thân tất cả những vị Phật khác. Okay, so become one and the same. That's the first answer. Vì vậy, cái pháp thân khi thành Phật rồi, cái pháp thân của Phật là giống như những Phật khác. Thành ra cái câu trả lời là mình thành cùng một với những vị Phật khác. On the other hand, the transformation body, which is Medicine Master Buddha. Okay. Còn thêm nữa là cái hóa thân là dược sư Phật là một hóa thân của pháp thân. So the Medicine Master Buddha is a transformation body. And therefore it is separate from the other transformations. Thành cái hóa thân này nó khác những hóa thân khác của ông Phật này, cũng khác những hóa thân khác của những Phật khác này luôn. Therefore you are a separate Buddha, depending on the circumstances. Thành như vậy là câu trả lời cái gì là có nhiều trường hợp là cái hóa thân của Phật là khác những hóa thân khác nữa. Thành ra cái trả lời là thành một vị Phật khác. Okay? Is it clear? Yes. Slide number. No, the third body. Third body. The third body is the reward body. Cái thân thứ ba là cái báo thân, là một cái thân khác luôn nữa. The reward body is another body which is also separate.
The reward body basically is for impressing bodhisattvas. With bodhisattvas are very hard to impress. And you're talking about standards, you know. Bodhisattva has much higher level standard. Therefore, the Buddha has to manifest something called a reward body to really teach bodhisattvas. Archie, think about it. This is how tough Buddha's work is. They have idiots like us, okay. Then they manifest as a simple transformation body. But when you become a Buddha, Archie, then they have to change tactics and manifest a much better body to teach them. Isn't that fascinating? Mm-hmm. Buddhas are pretty smart. You see, for us human beings, we don't need reward body. You need a regular transformation body. It's fine. That works just fine. But Bodhisattva is a different story. Okay? Cái báo thân là cái thần rất đặc biệt của Phật là tại báo thân là cái thần đặc biệt, là một cái lý do chính của cái báo thân là dùng cái thân đó để mà dạy Bồ Tát. Tại Bồ Tát khó dạy lắm. Bồ Tát mà mình đây mình nói là đây mà mình người thường mình muốn dạy cái mình chào như mình hóa thân ra một người giàu có tiền có bạc có địa vị có sang trọng, dễ dạy, người ta tin, ai cũng tin đấy. Dạy mở cái chùa thực bự tự động tới nó tin cũng cần nhé, không? Còn Bồ Tát cái chùa cái bùa bự chứ nào Bồ Tát cũng chưa chắc đã nể, thành phải cần dùng cái gọi là cái báo thân để mà dạy Bồ Tát. Cái báo thân đẹp dễ sợ. Bồ Tát nhìn Bồ Tát mê. What happened is that I was telling Bhikshuni is that for us it's pretty easy to transform and teach us, because all we need to do as a monk example is for me to let's say open a real big temple and then become very wealthy and drive Mercedes and Ferraris, and all my monks and nuns will be driving Ferraris and Mercedes, and then they say, wow, look at how successful the monk is. Therefore he must know, he must have virtues, he must have so much wisdom to be able to have so much wealth and power and fame and recognition. Okay, it's very easy. Bodhisattva, they look at us, idiots. Okay, it's very hard to impress, very tough to impress bodhisattvas. And only through manifestation of spiritual power of the reward body that bodhisattvas look at them and say, wow, this is so wonderful. This is what I want to have. See, for us, we look at material things as desirable. Bodhisattva needs to look at different things. Okay, that's where the reward body comes in. Cái hóa thân Phật, bên người thường mình tham những cái đồ vật chất, thành dễ mà dụ nữa. Còn Bồ Tát khó dụ lắm. Phật phải dùng thần thông, đại thần thông để hóa cái báo thân ra. Cái Bồ Tát nhìn cái báo thân thấy đẹp, Bồ Tát mê. Bác mê tiếp tỏ lò cái Bồ Tát là con theo Phật, con tu pháp trị thường. So, in other words, bodhisattvas also have their own attachments. And Buddhas knows it all. Thành Bồ Tát cũng có chấp trước nữa. Mình kẹt cái chỗ đó, thành Phật phải biết cái chỗ kẹt đó, phải hóa cái thân nó tới dụ nó. Khổ lắm, làm Phật khổ. You see how tough the Buddha's work is. Good question. Any other question? Number 2, benefit living beings. Cái phần thứ nhì là lợi ích cho chúng sanh. Benefit living beings of Dharma image and Dharma ending age. Lợi cho chúng sanh của thời Pháp Tường và thời mạt Pháp. What is a Dharma image age? What is a Dharma ending age? Cái mặt Pháp Tường với là mạt Pháp là cái gì? Yes. We're in the Dharma ending age now. Right. What is that? There's no, we're waiting for Maya to read it. Okay, that's one example. Yes. And what else? Most all like us are whims that take the pain. Yes. That's right.
mạt pháp là gì? Là mình đang đợi Di Lặc để tới cứu mình. So it's true. We're waiting for Maitreya to come and rescue us. Okay, that's true. That's why it's Dharma ending age. Yeah. Okay. We say, hey, hurry up. We can't wait forever. We're suffering. Can't you see we're suffering? Huh? Nó kinh thang thôi. Phật Di Lặc tới tới sớm hơn tí được không? Tụi con khổ quá mà. Tới giúp con đi. And the other reason is that we cannot go to them. Không đủ sức mà tu. Mình hèn. Ngồi chịu đau không nổi. Okay. Asking you to cross your legs, too much pain. No way. Is there a better way? That's why we teach Pure Land. Don't need to cross your legs, just walk around. When it's time to cross your legs, go to the restroom. Have a cup of tea. That's okay. Really. Biểu xếp bằng, thành bởi vì mình mới chế cái pháp tịnh độ để mình cứ đi nhiễu xung quanh thôi. And you know what? Even walking around like that's gonna help you enter samadhi. Mình đi nhiễu không, rồi xong là chừng nào biểu xếp bằng thì lúc mà ngồi xếp bằng thì đi uống nước trà, đi chạy ra uống nước trà trốn, xong trở lại. That's okay đâu, gì cũng được nữa. Tại trước sau cũng phải nhập định, đi theo là trước sau phải nhập. Chống chạy phải vào. So there's Dharma ending age. Okay. There's one more thing that is critical in Dharma ending age and the Dharma image age. Cái pháp tượng, cái mạt pháp nó quan trọng như vậy. First of all, Dharma image age is the first, the proper Dharma age is the first 500 years. Thời chánh pháp 500 năm đầu tiên. Sau khi Phật chết, after the Buddha enters Nirvana, the first 500 years is the proper Dharma age. Okay? Thời Phật chết. Okay. So, it's called proper because people were very strong in samadhi. Cái chánh pháp là tại thời đó là rất là thịnh tu thiền định. Alright? People were cultivating samadhi, and there are a lot of accomplishments. People who were cultivated accomplished. There are những cái người tu thời đó, thời chánh pháp thành công rất là lớn. Phần lớn đều thành công. Okay? The extremely high percentage of successful stories. They cultivate, they become ahas and higher. Những người tu thời đó là thành đắc quả A-la-hán trở lên. That's why it's called proper Dharma age, because it's very strong in samadhi. Rất thịnh về cái định lực. Now you understand why all cultivation has to stress samadhi. Bởi vì phải hiểu là những cách phương pháp tu đều phải chú trọng phát triển cái thiền định, cái định lực như vậy. Okay? Because without samadhi power, you cannot break through. Tại vì không có định lực, không phá được cái kẹt. See that? So this is another tip for you to recognize a good no advisor. Good no advisors will teach about samadhi, help you develop samadhi. Okay? It's not words. Samadhi is yours, no one else's. Okay? Thành người tiền trí thức là người có thể dạy mình định lực, dạy mình cái phương pháp tu định lực. Okay? Định lực là cái của mình, không phải của tiền trí thức. Okay? Okay? So that's, you recognize that, the proper Dharma. It's not the principles. Okay? All those are important, but ultimately you cannot penetrate principles, cannot understand Mahayana unless you have sufficient samadhi power. Tại vì cái định lực nó quan trọng, tại vì nếu định lực không có đủ thì không thể nào hiểu được cái đại thừa. Cách này hiểu được và cần định lực. Okay? Then the next 500 years is the Dharma image age. 500 năm tiếp là cái thời tượng pháp. The characteristic of the Dharma image age is that people cultivate blessings. They love to cultivate blessings.
Cái tượng pháp là gì? Cái thời đó, cái thời kỳ mà chúng sanh thích tu phước. Đầu tiên hết là thích tu định. Nay cái phần thứ nhì là tu phước. So the first period, people love to cultivate samadhi. The second period, Dharma image age, people love to cultivate blessings. So they cultivate blessings by building temples, by making offerings, strip of jewel, by printing sutras, and so on. Thì họ tu phước nào một cách là xây chùa, cúng cho chùa, cúng cho tăng, thiết tra, in kinh, cái đó tu tạo những cái phước. Okay? So you see, and then the third one is Dharma ending age. Its characteristics is that people don't cultivate. Cái mạt pháp là cái thời kỳ mà không ai tu nữa. So Danny, do not be distraught that we have a small assembly, because if you have a proper Dharma, there ain't gonna be a lot of people interested. They're looking for quick fixes. Tôi nói đó, tôi cầu là còn than rồi xong rồi mình sẽ ít người này. Tôi nói cái thời mạt pháp này, nếu mà có nếu mà có chính pháp thì không ai muốn tu đâu. Đừng tưởng có nhiều người tới tu đâu. Okay? But one is enough. Okay? Because as long as one person cultivates the proper Dharma, then it is the proper Dharma. Thì một người là đủ rồi. Một người tu chánh pháp là cái thời đó là thời chánh pháp. Right? If you are cultivating, each and one of you is cultivating samadhi, then what is it? It is a Dharma, proper Dharma age. If you succeed in your cultivation and attain arhatship and higher, what is it called? Not Dharma ending age, proper Dharma age. Right now. See how important it is, Danny? That's why it's earth shattering. That's why we have all kinds of obstructions. Tại vì cái thời nếu một người tu thôi mà được tu thiền thu định xong đắc quả A La Hán thì cái thời từ mà pháp nó chuyển thành chính pháp. That's what Master YongHua has been doing. Bởi vì ngài Tiên Hóa đặc biệt là chúng nó làm mấy chục năm là như vậy. Ngài qua đây ngài dạy học trò bắt ngài thì ngài học trò ngài nó đạt A La Hán quả đạt quả cao hơn. So he came to brought the Dharma to this country here since the 70s, 60s, and he taught a lot his disciples who attained arhatship and became bodhisattvas. So all this time here in this country, we have the proper Dharma, not a Dharma ending age. See how important it is. Tại vì ngài Tiên Hóa từ cuối 1960 đến bây giờ ngài đem cái đại pháp đại thừa này truyền lại cho đệ tử, thì đệ tử ngài đạt được A La Hán quả, đạt thành Bồ Tát. Thành ra từ 1960 đến bây giờ cái chỗ này cái chỗ của chính pháp. Cô đừng tưởng tượng đây là chỗ chính pháp, không phải Hồng, không phải Việt Nam, đất Mỹ này là chỗ chính pháp. Đừng tưởng tượng. Thành qua đây được cái thẻ xanh của chính trời, bây giờ phước lớn không thể tưởng. Về Việt Nam không có chính pháp, cho tàu không có chính pháp. That's why I was telling her, for her to obtain a green card and stay here in this proper Dharma land requires a lot of blessings. Because you go back to Vietnam, no proper Dharma. You go back to Taiwan, no proper Dharma. It's only here. Okay? So, do not sell yourself short. What you are doing is you are restoring the proper Dharma to this country. What you are doing is so important. Okay? Đừng coi thường, tại vì cái chuyện mình làm là chuyện mình đang hưng mình lại cái đại pháp, hưng tình lại cái chánh pháp. We are prolonging Mahayana. We're prolonging the existence of the proper Dharma, extending the proper Dharma age. Okay?
So how do they benefit living beings and Dharma images in any age? Làm sao mà lợi ích cho chúng sanh vào hai cái thời kỳ sau này? Because seeing this Buddha and hearing his name create liberation seeds. The simple act of hearing his name or seeing his images creates seeds for you to escape suffering. Về cái chuyện mà mình chỉ nhìn được những cái hình tượng của ngài, không nghe cái danh hiệu của ngài không, là tạo những cái chủng tử để được giải thoát. Kiến văn tạo chủng tử. And in particular, give rise to practice and obtain certification. Okay, now you have the seeds. Then you need conditions to allow you to practice and then obtain certification and obtain results. Okay. So basically, the first part is hearing and seeing, create the seeds, and then you create further. You take a step further and create conditions for the seeds to sprout and then blossom and grow, and then become mature. Okay. Thì phần đầu tiên là mình tạo những chủng tử. Sau chủng tử rồi mình phải cần tiếp tục mình tạo những cái nhân duyên, những cái yếu tố để mình bắt đầu thực hành. Mà nếu mà được thực hành thì tự động mình từ từ đạt được chứng, khởi hành đạt chứng. Okay? Any questions on number 2? Slide number 22. Number 3, transform into bliss. Đổi cái khổ, cái tạo nghiệp thành phước và lạc. Because people are not aware of the fact that by creating offenses, we will fall into the three evil paths. Tạo nghiệp sẽ rơi vào cái tam ác độ. The three evil paths is no day at the beach. There's a lot of suffering. Vào cái tam đồ đó khổ, không phải tưởng sướng đâu. But people don't realize it. Okay. And what happened is that this Dharma here can get rid of all these causes of suffering. Cái pháp có thể diệt trừ những cái nhân cho những cái nhân, những cái chủng tử của cái khổ. And in particular, you also receive human and heavenly blessings and bliss. This is a part where Medicine Master Buddha is a little bit of a salesman. He says, "I know you guys don't believe that you're heading towards the three evil paths. What about heading towards the good stuff, the human realm and the heavenly realms?" And then our ears perk up. Phật cái này cái khéo léo của Phật. Nói khổ thì hôm nay trên khổ ai nghĩ là mình sướng hết, nhà cửa sung sướng, tiền bạc giàu có, vợ con sum xe, bồ bịch đầy đủ hết, đâu thiếu thốn gì đâu mà sao thấy khổ, sao nó khổ được? Đều bởi vì cái này cái khéo léo của Phật là Phật nói bây giờ nếu nghĩ không tin khổ thì hai bờ có tin sướng không? Tu thì có thể sướng hơn nữa, bây giờ chưa gì đâu, còn sướng nhiều nữa, chạng đến trời còn sướng rất nhiều, gấp mấy lần. Cho nên cái Phật diệt sướng khéo. And then particular the precept violators regain purity and avoid fall. Những cái người those of you who receive precepts, you know that precepts are there for us to break, and therefore we break precepts, we don't know what to do. When we violate precepts, this Dharma door here can help us fix those problems and then prevent us from falling. Những người thọ giới chắc là không có người lớn người ta ai cũng biết là thọ giới là đương nhiên phạm giới là phải độ. Nhờ cái pháp môn này những người phạm giới đều có thể chữa được, có thể đáp lại được cái thành tựu.
do you know when you regain the purity? If you cultivate this Dharma. Làm sao mình biết được? Làm sao mình biết được cái thanh tịnh lại? That's a good question. Sao biết được tu pháp luôn mà mình đạt được cái thanh tịnh? There's many different manifestations. Có nhiều cái hiện tượng khác nhau. It depends on the different types of conditions. Okay. For example, you have some, you can see things. Okay. Chẳng hạn như là có những hiện tượng khác nhau. Chẳng hạn như, for example, in the Bodhisattva Sutra, the Brahmana Sutra, ví dụ như trong cái kinh Phạm Võng, it describes the fact that when you create offerings, you do repentances, and you see manifestation, you see flowers, you see light, you see Buddhas, and so on. Okay, those are manifestations that your karmic obstructions have been eradicated, your offenses have been eradicated. Okay, chẳng như kinh Phạm Võng nói là khi mình sám hối thì có thấy những cái hiện tượng lạ, những thấy hoa lạ, những cái hương, hoặc là những cái cảnh giới nó lạ, cái Phật, cái Bồ Tát, thì cái đó là cái hiện tướng là thấy là cái nghiệp chướng mình bị tiêu tan. Okay. Or so that's the different levels of manifestation depending on where you are in your cultivation. But the real question there, Danny, is that does it really work? It's not so much you're concerned about the manifestation. You're more concerned about when it's going to work, right? Tôi nói là không phải là cái câu hỏi đó tôi nghe là làm sao nhận được. Tôi nghe cái đó câu hỏi đó là thực sự nó có hiệu lực hay là không, chừng nào có hiệu lực. So when is going to work? It works when you accomplish the Dharma. Nếu mình tu pháp môn là thành tựu thì nó hiệu lực ngay lúc đó. Khi mà thành tựu rồi là tu cái là được kết quả ngay lập tức. Okay. So when you accomplish the Dharma, the moment you execute the Dharma, you will regain your purity immediately. Người khi cái gì mà thành công rồi, khi tu pháp tới nơi tới chỗ nó thành cái pháp này rồi, thì lúc mà sử dụng cái pháp này đạt được cái thanh tịnh này ngay lập tức, ngay lúc đó. Questions? Your question is getting much better. Thì theo câu hỏi cái gì càng ngày càng hay, tại vì mấy câu hỏi này khó trả lời, dễ sợ lắm. So how do you know if you are succeeding with the Dharma? I mean, làm sao mình biết là mình thành công rồi? Làm sao mình biết thành công được? How do you know? You don't. Mình đâu biết được. So what do you do? just do it. Don't worry. That's the whole point. Do not look forward to accomplishing the Dharma. Làm sao biết được? Biết được. Tu. Đừng có ham. Do not be greedy for getting there. To get there. Just do it. Okay? That's what it's about. Make sense? You will never be able to understand until it's time for you to understand. Lúc mình hiểu được, mình sẽ hiểu. You will understand when you accomplish it. That point in time, until that happens, don't try to understand. Make sense? Lúc mình hiểu được, mình sẽ hiểu. Từ đây tới lúc đó, đừng có đòi hiểu. Mình sẽ hiểu. Eventually you get there. Because the Buddhas don't lie. Mình chỉ cần tin thì nó. All you have to do is believe that the Buddha's Dharma here is for your benefit. You execute it, eventually you get there.
When you get there, you know. Lúc đó tới đâu mình sẽ biết này. Yes. Think out of the box. Men tend to think in the box. Yes. Yes. Okay. Any other questions? That's why you're here. Yes. Why does it hurt more to sit in the afternoon than in the morning? Because they're cruise. What a cruise. The pain. The pain builds up. Tại sao buổi chiều ngồi đau hơn buổi sáng? Buổi sáng ngồi 2 tiếng. You said 2 hours already. Now it's another 2 hours. Sáng ngồi 2 tiếng rồi. Rồi ngồi thêm 2 tiếng nữa. Thì đương nhiên phải đau hơn. Now you're talking about the third hour to the fourth hour. But then when you're buckle, doesn't it not count? It counts a little bit, but you still have residual effects. It's better you sit from 1 to 4 immediately. Okay? But even if you have a break, it still counts. Mình nghỉ buổi trưa, mình nghỉ 2 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ gỡ được một tí thôi, nhưng mà gỡ hết. Okay? What's the message this morning? Embrace it. Do not be afraid. Cái buổi sáng, bài học buổi sáng nói là gì? Đừng có sợ đau. Embrace it. Grit your teeth and bear it. Do not unbuckle. Do not shift. Do not do anything. Sit there, sit there, sit there and take it. Okay? If you do that, then you understand my Dharma. You're not doing that, you don't understand my Dharma. Nên quý vị có thể có dám ngồi chịu trần cho tôi như vậy, quý vị mới bắt đầu hiểu được cái pháp thôi. Nếu không dám ngồi những cách này hiểu được. You don't dare do that. Okay. Even if you do sit there and take it, you only beginning. You only getting a glimpse of my Dharma. But you have a chance. Because you're just at the threshold. Okay? This is what makes cultivation so interesting. Get there and you see what I mean. And you cross the threshold and then you see what I mean. I can't describe it to you. I can't give it to you. You have to cross the threshold. It takes efforts. Tôi nói nếu dám ngồi để chịu trần thì mới chỉ bắt đầu có thể thoáng nhìn cái pháp được thôi, giống như một cửa, mới tới cái ngưỡng cửa thôi, đó, mới tới ngưỡng cửa thôi, rồi bước qua cái ngưỡng cửa là mới biết bên kia có gì, qua đó mới thấy được. Nhưng cách nào tôi nói được? It's this why is it because beyond words. Bất lập văn tự, dám nhìn được, you have to be there. Tới. Okay. And the only thing that stops you from getting there, you're not willing to do it. It's not that I'm not willing to do it. I'm not willing to teach you. I'm not willing to help you. You're not willing to follow me. Để qua cái ngưỡng cửa đó mới thấy được. Mà cái lý do chính là vậy. Mà quý vị không thấy được là tại sao? Không phải là tại vì tôi không muốn giúp. Tôi muốn giúp với mấy. Tại quý vị không chịu theo. Không chịu nghe lời, không chịu theo tôi. Tôi dẫn đường đi, tôi chỉ chỗ. All you have to do is cross the threshold and you see what I mean. You don't cross it. You don't. If you decide to cross that threshold, there's nothing I can do. Nothing the Buddhas can do for you. Nothing. Zilch. Even if Buddhas come here, there's nothing you can do for them. Tại vì nếu quý vị không chịu bước qua cái ngưỡng cửa đó, Phật tới cũng không giúp quý vị được. Ai phải qua cái ngưỡng cửa? Okay? Questions? Yeah. Thưa Thầy, cái thứ ba là muốn chuyển khổ và nghiệp để được lạc và phước, chuyển bằng cách nào? Vậy.
question is very good. See, coming from a teacher, she has interest in teaching others. So the question is that you saying change suffering, blessings, offenses into blessings and bliss. How do you change them? Right? See the aspiration, folks? You worrying about suffering and offenses. She's worrying about changing. Right? RJ is sitting there saying, never mind, just tell me how to get bliss and blessings, and never mind about details, just give it to me. Huh? Tell me what to do. Right? Well, that's being smart. This lady here, Bhikshuni, says, show me how I can change it. See how the interest, the different perspectives. How do you do that? So có nhiều pháp môn quá, nói kể không hết được. I can. When you ask me the question, there isn't enough time to explain it to you. Không có đủ thời giờ nhà cái gì đâu. Okay, I give you an example. Can I give you an example? Would you like to hear an example? Dạ tôi có nhiều thời giờ, không đủ thời giờ thì làm gì? Bây giờ mình cho ví dụ được không? Một ví dụ thôi. Okay, to show you what happened. For example, I have a disciple whose name should be afflicted. Tụi con người đệ tử, cái tên đáng phải gọi là phiền não. More appropriately, very afflicted. Thì ra đúng hơn phải gọi là đại phiền não. Đầy phiền não. She used to email me 2 or 3 times a week. Người này, cô này, tuần gửi 2-3 cái email. Master, I'm in trouble. Master, how about this? Master, how about that? Cái một email nó thầy ơi con bị cái vấn đề này, thầy ơi con bị vấn đề khác, thầy ơi có vấn đề này nữa, thầy cũng biết một người sao ấy. So every week's like that, at least 2 or 3 emails. Okay, and they keep on accruing, because I'm slow. When I see afflicted people getting afflicted, I usually wait. Because I need to learn, just like you do. Okay? I need to see how afflictions evolve. Hỏi gì như vậy, tính tôi kỳ, tôi là thứ nhất là lười, thứ nhì là cũng hơi ngăn cản. Mình thấy người ta phiền não, mình giúp thì muốn giúp mình từ từ người ta qua từ phiền não nó đổi ra mình phải thấy nó đổi mình nó hiểu được nhé. Phiền não nó đổi, nó biến dạng hay lắm. So they kept on accruing, and so every week is like 2 or 3 answers. Sometimes I get behind, sometimes I clear out the table, and next week same thing. 3 more emails and another 3 more affliction. Then the following week 3 more affliction. Maybe sometimes 4 or 5. Okay, and it all seems to be life threatening. Mình lúc mình chậm để được, mình chậm mình trễ tuần, hoặc là tuần sau mình gạt hết tất cả thì cái email nó vẫn tiếp tục nó gửi tới. Những cái 3 cái, những cái 4 cái, những cái 5 cái. So one day, ngày kia không trả lời nữa. I'm not answering emails. I don't care. Tôi nói là ngày kia tôi nói là tôi không trả lời nữa. Không cần biết. Phiền não rồi đó, chị mình chết mà chị. Đừng làm phiền đó nữa. Don't bother me anymore. It's not. All afflictions went away. Phiền não ngừng hết, nó bay biến ra ngoài. See that? Took about 4 or 5 months for me to get to that point. Đợi 4-5 tháng mới tới được cái độ đó. Thấy đại thừa vui không? Cái đợi gì? Đợi chuyện tới đúng mình mới sửa. Không thể sớm không được, không thể trễ.
nhiều như sao, phương tiện quá nhiều. So the point is that Mahayana, we have so many experiences that depend on the person, depends on the time, depends on the circumstances, and you have to wait until the time is right before you do it. Would you like to hear another example? Muốn nghe những ví dụ khác nữa? This is Master Shenhua. This is a true personal story from a monk. Cái này cái chuyện xảy ra với ngài Tiên Hoa. A monk, a fully ordained monk, disciple of Master Shenhua. His name is Hận Xuân. Ông thầy thần thụ, đệ tử của ngài Tiên Hoa. Ông đó là thị giả của ngài Tiên Hoa. He was an attendant of Venerable Shenhua. You know that? Right next to him. Okay? And he used to bring lunch to Master Shenhua every day when he was at Gold Mountain. Do you know about this, Randy? He was a translator and the attendant. Yeah. You know that he was did you hear this story? He told it to me himself. Ông kể tôi đó là hồi đó ông thông dịch cho ngài, tại ông này người Mỹ, ông học tiếng Tàu tiếng Hóa xong thông dịch cho ngài, ông làm thị giả. But every day when he was at Gold Mountain Monastery in San Francisco, Venerable Hận Xuân, okay, would bring him lunch on a tray. Venerable Shenhua ate lunch separately from his disciples. Ngài Tiên Hoa ở Kim Sa đó, thì thầy Hằng Thuận đó, buổi trưa thầy bưng cái mâm cơm vào cho ngài Tiên Hoa này, ngài cứ ăn riêng, còn mấy từ ngài ăn ngoài kia. Okay, so and he said that every time he brings the tray, every time he would come near Venerable Shenhua, he was uneasy, he was frightened, he was afraid of his own master. Mỗi lần thầy kể đó, hồi đó mỗi lần thầy tới gần ngài Tiên Hóa cái mà thầy khó chịu, bất an, sợ sệt. He was scared actually. He was scared of Master Shenhua. And it went on for a long time. Đã chứ một chuyện xảy ra như vậy lâu như vậy. And one day he was bringing lunch to Master Shenhua. Ngày kia thầy Hằng Tục bưng cơm mâm trưa vào ngày Tiên Hoa. Knock on the door, gõ cửa. Who's there? It's me, Hận Xuân. I'm bringing you lunch. Come in. Ai không? Thưa thầy, con là Hận Thuận, con bưng đồ trưa cho thầy dùng. Ok, đi vào đi. Walk in, put down the tray of food from Master Shenhua, turn around, walk out. Right? Every day is like that. It's a ritual. Vào, đặt cái mâm cơm xuống, xoay đúng lại, đi ra. Mỗi ngày để làm như vậy. It's been going on like that for a long time, right? And he's backing out that day. Ngày đó, khi một ngày, mỗi ngày nó làm quen như vậy này, bước vào để xuống bước ra. Thì nó bước ra một cái, Venerable Shenhua picked up the tray of food and threw it at him and missed him and hit the door. Ngài Hoa cầm cái mâm cơm quăng về phía cái ông thầy Hằng Thuận, quăng trúng cái cửa, rung, makes a sound, and then you see all the things crashing and breaking, the plates, đồ rớt xuống mưa rớt ló chọn. I don't want it. Help me. Come. And Xuân was so scared. Normally he's so scared already, right? That day, he getting yelled at. Okay? For the first time, was even more frightening to him. Từ ngày đó là sợ ông, tới gần là sợ. Lần này còn bị la, còn mắng như vậy, ông hết hồn. Ông chạy, vắt dọn, chạy con bạch. He ran out of the master's room, went back to his room, and then closed the door, and skipped lunch and everything. ông sợ quá, ông chạy vào phòng, ông đóng cửa lại, không ngồi trong phòng, không dám ra luôn, bỏ ăn trưa luôn, bỏ họ ăn một ngày. Remember, these guys only eat one meal a day, so lunch is important for them.
He was so frightened, he wouldn't dare to come out, fearing that Master Sri might pursue him to the dining hall. So how frightened he was. Sợ đến độ mà không dám ló mặt ra, tại sợ ông Liên Hoa ông gặp ông ngoài cái chỗ ăn với mấy thầy cần nguy hiểm. Thôi đóng cửa trong phòng yên toàn thôi. And then following day, and then so he stayed there in this room, never daring to venture out. Ở trong phòng không dám ra ngoài. Cái chiều thì né công phu khuya, công phu tối né luôn. So evening ceremony, skip it, okay? All activities skip it, just hit in his room. Trốn trong phòng, không dám ra ngoài vườn. Không có làm công phu chiều, không có làm gì hết. Evening, Master Sri called him. I'm Xuân. Oh, I'm Xuân. Ngài gọi em thường ơi, mày đâu? Yes, sư phụ. Come here. Yes. Okay, tới đây tao muốn nói chuyện. Dạ thầy đợi con đi. Just a minute, sư phụ. And he just and finally he mustered enough courage to go to Master Shen Monastery. Sau mới gom hết bớt bao nhiêu cái can đảm tới phòng này, gõ cửa đi vào. Enter his room. I say, and I found a monk who was all smiling, all sweet, all tender. Mình gặp thầy Tiêu Hóa buổi sáng. In the morning, he still had this image of Mr. Sri Hoa, which is this so frightening face, right? Facial expression, a very angry expression. In the afternoon, evening, just the opposite. All smiling, all sweet, all tender. Buổi sáng thì cao có, buổi chiều thì hòa hoãn, rất là dịu dàng, rất ân ái, rất là từ bi. Đúng, get closer, tới gần hơn đi, đừng có sợ. Đúng. How are you? No, I'm fine. About evening ceremony, sao con sao? Con khỏe, con không có gì hết. Chuyện này con cái buổi công phu chiều có thầy mà con không tới là tại it's okay, đừng có lo, không sao hết. Con không biết tại sao buổi sáng thầy giận dữ như vậy không? So would you like to know why I was angry with you this morning? I repent, sư phụ. I was wrong, and I deserve it, and please forgive me. Ông này quỳ xuống, năn nỉ nói thầy thương như con, thầy tha thứ với con lỗi lầm, thầy tha thứ với con xin sám hối, có cái gì con làm sai, thầy tha thứ với con. Whatever I did wrong, Master, please forgive me. He said, no, don't worry. You know what happened? What happened is that all this time, a ghost possesses you. It rides on your back. Nói gì xảy ra trước giờ con quỷ nó nhập mình. Rồi mỗi lần nó tới gần tao, ánh sáng tao làm cho nó sợ. So every time that you came, you drew near me, my light frightens this ghost. That's what makes you so timid and scared of me. Vì vậy, mình nhút nhát nó sợ thầy như vậy. Tại con quỷ nó sợ chứ không phải mày sợ. That's the ghost who's scared of me, not you. But he affects you. Okay, it makes you scared of me. Okay. So I've been waiting for this ghost here all this time. Today is the right time for me. When I threw that tray of food for lunch, missing my lunch for the day, I chased the ghost away. Ngày nay thầy vứt đồ ăn đó để thầy nhìn bữa ăn trưa là thầy đuổi con quỷ đó. So that's what happened.
So I'm sure say, wait a minute. You know, that's right. That's right. I am no longer I'm afraid of you the way I used to be. Ông Thuận mới nói là, đúng rồi. Tối nay lần đầu tiên con sợ thầy như lúc trước. You see? Changing suffering into blessings. One lunch meal. That's the Dharma. Cái khám chuyện khổ thành đạt là một bữa ăn. See? Too many to go through. I don't understand why he waited for that long, and then why he chose to throw the lunch instead of doing other things. The fears, I don't know. I wasn't there. Hỏi làm sao tôi biết, làm sao mà như phải đợi lâu như vậy. Tôi nói trả lời tôi là tôi làm sao tôi biết được. Cái này you asked me to justify a sage's, to rationalize a sage's action. I can't do it. Okay. Tôi nói là hỏi tôi làm sao mà diễn tả, mô tả được, giải nghĩa được những cái hành động của một người thánh nhân. Ông thánh là thầy, sao tôi hiểu ông thầy được? If I understood him, I should call him my disciple. Right? There's no way for me to comprehend his state. Nếu như tôi hiểu những cái hành động ông thì ông gọi ông làm trò cho tôi gọi ông là thầy được. So, but I can tell you that my interpretation is that the ghost finally was decided that he doesn't want to be near this terrifying monk much longer. So Master YongHua, as soon as he realized that, he only created opportunity, give him the last push to get out at that moment. So whatever happened before that, at that very moment, he only created the expedient for the ghost to leave at that very moment. Okay? Vì tôi không biết là cái ngài Thiên Hoa phải làm gì với thầy một tuần trước đó, nhưng đều lúc đó cái lúc mà qua cái mâm khai cơm đó là cái lúc mà ngài Thiên Hoa quyết định là cái con quỷ nó lúc mà cho nó cơ hội để mà nó bỏ nó đi, nó hú bia nó bỏ nó đi. Ok, lần cuối cùng này mới đẩy nó lại. Does that answer your question? Trả lời được chưa? So the brief answer to your question, cái câu trả lời mà vắn tắt cho câu hỏi bất không búa đó, nó depends on the teacher, depends on the wisdom of the teacher. Tùy cái huệ của người thầy, người thiền tri thức, mọi người có cái phương tiện khác nhau, người đệ tử có phương tiện. So each good knowing advisors have different sets of experience appropriate for the students or the living beings that's being held. Okay? So it's function of the wisdom. How you change it depends on how much wisdom you have. Okay? Thành mình đổi một cách nào, đổi bằng phương pháp đổi nhờ cái huệ. Mình có huệ nào thâm sâu thì phương pháp nó càng nhiều. The as an arhat, maybe they have 10,000. Và như người A-la-hán nó có 10 cái bảng phương pháp khác nhau. The Bodhisattvas, how many you think they have? Và như the arhats have 1,000 experience to change living beings. How many do you think Bodhisattvas have? Nếu A-la-hán có 1,000 thì quý vị nghĩ là mấy ngài Bồ Tát có bao nhiêu? 84,000. 84,000. About 4,000. Phương pháp. You know what it means though? What's 84,000? Infinite. It's a symbolic number. It means infinite. For those who are not math majors, it means infinite.
That's the difference between wisdom and force. Because right now, the question also means that I have zero. Right? I can't change anybody. Can you teach me what? I said, never mind. When you reach Arhat, you get 1,000. But don't stop. There's many more. Tôi chọc. Khi mà hỏi câu hỏi nó có nghĩa là hiện bây giờ tôi không có gì hết, tôi có sao không? Tôi không biết cách đổi này. Dạy tu cái được không? Nó không dạy một. Hôm nay bây giờ tu tới A-la-hán thì sẽ có được 1.000 cái phương tiện khác nhau. Nhưng đừng có ngừng nó, tiếp tục tu thì có khoảng chừng 8 vạn 4.000 tập môn khác. Okay. 4, 5, 6. Turn evil deviant towards good and proper. Chuyển từ ác về tà cho tới thiện với lại chánh. Okay. It's the demon, the externalist Dharma is that they trap you. Whatever they do, they trap you. Cái tụi tà và tụi ác, chỉ nó làm cái pháp môn chính từ nó là nó làm mình mắc bẫy, mắc lưới của nó. Think about it. You go near them, you're gonna be trapped. Tới tụi tà đạo là sẽ bị mắc lưới. They don't realize. Okay. Why is that? Tại sao gọi là mắc lưới? Why do we say trap? Why? Because the demons, the externalists, are attached to you. They cannot let go of you. That's why they have to trap you. They can't let you go. Tại sao mình gọi là tụi tà đạo, với tụi ma nó làm mình mắc bẫy. Nó làm mình mắc bẫy tại vì nó không thể mình xả mình được, nó kẹt mình, không thể thả mình được, thành nó phải giữ lại. Just the analogy is like your son or your daughter put a rabbit in a cage, because otherwise the rabbit will run away. Right? Exact same thing. Because your son or daughter, your child is attached to the pet. Can't let go. Okay? It's that dangerous, folks. You think it's something casual, but it isn't. Because you go near them, they are designed, they have all kinds of dharmas to trap you. Chuyện dễ dàng, chuyện nhẹ nhàng chứ. Tới gần tụi thiên ma, tụi ngoại đạo là sẽ bị tụi nó bẫy. Okay, so yes. I just thought one of my dream. Yeah. Like in the morning, I was sitting and I dozed off. So I sort of I guess my mind went to like a bright place, like a park. Mm-hmm. Then I was turning around, gonna move. Then suddenly I see like the spider web and then giant spiders. Mm-hmm. So I turn around the other way. Then I see other spiders and webs. Mm-hmm. And I woke up. I was like, kind of weird. What's your relationship with your mother? Explain. Is she supportive of you? Oh. You got along with her? Okay, never mind. Kể ông đang kể là ông mơ thấy nhện, bắt đầu mà nhện văn nhện không, tôi cũng chặt ông được. Cái cậu với mẹ cậu ra sao? Mẹ cậu có thương cậu, có giúp đỡ cậu, trả lời không được.
So, because this is why you have to pity those people who draw you, those externalists. Bởi vì you should not look down on them and criticize them. You should feel pity for them because they don't realize they're trapped. They're going to be trapped or have been trapped. Thành mình thấy những người mà gần những tụi tà ma ngoại đạo là mình phải biết thương hại nó. Tại vì tụi họ không ngờ rằng họ đang bị kẹt, họ không ngờ rằng bị mắc bẫy, bị mắc lưới. Yes. When you're talking about externalists, can that be family members or is this anyone? Anything. Including family members. Especially my family members. Okay. Master YongHua says you shouldn't be too attached to your family. Your family is actually like people you meet in the hotel lobby in this life, and they come and go. Yeah. So your family is kind of like those kind of people. So he said actually you're closer to your family as the people you cultivate with. So you try to return home. They're actually closer to you in conditions than your actual family. What a beautiful anecdote. What a beautiful anecdote. It's like people you meet in a lobby, you're staying in that hotel, you run across the lobby, chit chat, and you go your own way. Ông kể ngài Đứng Hóa ngài dạy cái này hay lắm. Ngài Đứng Hóa dạy là ngài nói là những người trong gia đình thân thuộc của mình, cha mẹ anh em mình, gia đình gần nhất của mình là cũng giống như những người gặp trong cái phòng khách của khách sạn thôi. Ngoài phòng khách, ngoài ít tân khách sạn thôi, ít tân khách rồi, chỗ đó thôi. Và họ chỉ những người mình gặp ở đó thôi. Rồi xong gặp thời gian xong tản mát hết. Người gia đình mình chỉ như vậy. Thiệt ra người gia đình mình là những người trong cùng loại. But there is a caveat to that though, Randy, because not all the monks and nuns are should be your close family members. So always be careful when you find your friends. It really actually helps a lot in your cultivation. If you find the right people to associate with. Yeah, that's right. Not necessarily level people. Người chặt một người nói là mấy người xuất gia chưa chắc là mấy người mình có thể gọi là người trong gia đình được, tại họ cũng không có tốt gì hơn đâu. Phải sửa lại xuất gia tại gia gì cũng đều có người thành người tốt nếu như đó những người biết tu. Okay. Yeah. There's a saying not in this cultivation, but there's a saying you love your family far, far away. Yeah. Yes. Any other questions? Yeah. Cool. Yes. Go shoot away. How about filial piety? How if you see them as like people you meet in a hotel lobby, then thì như vậy cái hiếu, cái pháp hiếu sao nếu mình ngồi chỉ giống như người đi gặp một thời gian rất ngắn ngủi ở ngoài mà khách sạn thôi thì sao? Thì tu hiếu làm gì? You only have to be filial to them for all that short duration. And then you forget it, say hey, you no longer want there. Tôi trả lời mình chỉ cần bi hiếu ở lúc mình gặp, cái thời gian gặp đó thôi. Sau mình không cần bi hiếu nữa. Yeah. Yes. In the same token, what about when you do have filial piety and it's a left home person that's the filial person and they're not treating the sibling, the child, not the sibling, but the child who is now an adult. They're taking advantage of the situation. What's their duty to their child as an adult when they don't respect that? What's their duty? What's the duty of the parent who is? There's no duty. Once the child becomes a mature and adult, all bets are off. Anything goes. You can't fend for yourself. Tough luck. Not the child. I'm talking about the parent. Works both ways. Once you become an adult, anything goes.
cái trách nhiệm người lớn, khi người lớn đối với người con sao, khi người con trưởng thành, khi người con trưởng thành rồi mạnh ai nấy sao. And the main the potential problem is how the parents define how mature is the kid. Yeah. For some it's never. Yeah. Sometimes it's a parent that's never. You ask Randy, he's probably like, maybe they want to reach 60 or something. Until then, I need to protect my boys. Tùy người, tôi nói là như đều có nhiều cái vấn đề là người ta tùy nhìn con trưởng thành lúc nào, thì người thì tuổi nó trưởng thành nó khác nhau, người thì người cha hay đừng bọc con thì những bao nhiêu người con trưởng thành. Okay, any other question? Cô con đó. Thầy, đừng nói mình thấy người ta mà đi vào con đường tà lấy lòng thương hại, nhưng mà con nghĩ là thương hại rồi mình tìm cách giết, hay là mình chỉ nhìn thấy rồi để tùy thưởng theo cái duyên của nó. Question is that suppose I encounter an evil person. You see that person is sinking going in the wrong direction. He's sinking. So do I try to help that person, or do I simply observe and wait until for the proper chances? It depends on where you are. Okay. I hear your question as what do I do? What do I do right now? If I encounter an evil person, do I help him or her, or do I mind my business? Tôi nói tùy. Tại vì tôi nghe câu hỏi đó là bây giờ sư cô gặp một người có đi vào cái đường tà, người ác đó, thì sư cô nên giúp hay là không, hay là làm lơ đợi tới tự lo bản thân trước. My attitude is that you don't help. Thái độ tôi đó, chủ trương tôi là không giúp. Oh, this is what about compassion? Zero compassion. Cái đó ủi lòng đã bí đâu, không có đã bí. I have zero compassion. Okay, that's the answer. What else you want? What do you want? Muốn gì nữa? Why is it? Tại sao? Why won't you help? The person didn't ask for it. They didn't ask for it. Okay. They don't ask for it, you can't do it. RJ, you cannot help unless they ask for it. If you help without they're asking for it, you're asking for trouble. Who asked you to help me? I'm perfectly happy. I'm happy as a lark doing evil things. Tại sao vậy? Tại vì ai bảo sư cô giúp tôi đâu có hỏi đâu. Tôi đâu sung sướng, tại sao nói tôi khổ? Điên hả? Tôi kỳ, không thấy tôi sướng sao? Can't you see I'm so happy now with my money, with my food, my houses, my cars, and my concubines, my wine? Huh? How dare you say I'm suffering, I'm miserable? How dare you say I'm evil? Thấy sung sướng, tôi đầy đủ vật chất. Thế là dám nói tôi là khổ. Ngu gì? Điên hả? Do not make the mistake, okay, of trying to help others with how they're asking for. Đừng có làm cái lỗi lầm. Mình không có quyền giúp ai. You have no right to help anyone until they ask for it. Why is that? Tại sao vậy? Where's the compassion? Đọc đã bi rồi. I still haven't answered the question yet.
I only answer you, give you the logic of why you don't want to do that. But what about compassion? Tôi trả lời cái gì tôi nói là theo lấy lý do lý trí, dùng lý trí, sử dụng lý trí thấy rằng mình không có lý do giúp người ta được, tại vì cái lý là như vậy, người ta không đòi sao mình cho được. Nhưng để cái lòng đại bi đâu, tu như thiếu đại bi dữ. That is compassion right there, folks. Đại bi đó. Understand? Why is it compassion? Biết tại sao là đại bi? You understand why it's compassion right there? Just being so honest. But don't mind me. If I don't understand, it's okay. You know, I understand. I'm new to this, so I stay quiet. Anyone else wondering why is it compassion? You accept what they are. How do you know compassion from not interfering and saying it? Getting close. Yes. Tại sao đại bi người nói là Wouldn't it depend on your wisdom? Huh? Wouldn't it depend on your wisdom? So there's a time to act and there's a time not to act. Getting close. All those are right. Okay. Doesn't give them an easy solution. Also right. You're all right. But the one thing very subtle thing. Okay. You're suffering with it too? Yes, another good reason, another good one. Okay. Nghe hiểu. All those are good reasons, yes. If they ask, you're more accepting of it? Getting closer. I think you said this before. Getting just like closer. a Band-Aid, you know, if you do it for them, get them out of it, and then just, they don't do anything for themselves, so they're back in the same soup. Getting even closer. Càng ngày càng gần. The person has to live out their own karma. Even closer. You're getting hot. You guys are getting hot. They're going to learn from their karma. Yes, even closer. Very good. Very good. You hot now. That'll push them over. That's where it'll push them over to do something for themselves. Okay. I buy that too. Okay, you boys have any? Yes. We have to learn from their mistakes. Yes. Oh, good. You guys are something else. I'm proud of you. You don't need me. Want to hear my version? When if they're hurting someone else, that's the part why you don't want. That's what's hard why it's hard not to say anything. Because you're offensive. Tại vì mình làm tay giật. Mình không đòi mình tới, mà giúp người ta làm tay giật. When you offend them, they have no chance ever to come to you again. You turn them off. You buy that, Ken? Yeah. If you offend them, they never come to you again. And so they never get the chance to ask for help from you. A person advised me once never to get your boss out of trouble. If your boss gets in trouble, he has to bail himself out. Yes. If you bail him out, he will be a continual reminder of his inadequacy. Yes. And he will take that out. And most people will let you be the scapegoat. Yeah. And it's basically no good turn goes unpunished. Yes. That's right. Yeah. That's right. Mm-hmm. Yes. Can I apologize ahead of time before I say it? Okay. If you make me mad, I yell at you. Okay. So I apologize in advance too. Pastor, this morning you meant when you were talking about the party last night, Yeah. you knew that it would offend them, but why did you say it then? What? You knew that it would offend them, like the nuns were in there, Okay. but then why did you say it if you knew that it would offend them? I have to say the truth. I mean, from your perspective, is it different from when we go out and we say something and it offends them? You want to do it. I decided to offend. Cái câu hỏi is a very good question about it. Buổi sáng này tức là sao? Khi mà tôi nói những chuyện như vậy trong phòng đó, là ngay trong nhà người ta nói là người ta là làm bậy làm bạ, làm tiền vừa phá giới. So basically, I was saying you're breaking precepts, you're making money by breaking precepts, right? It's an insult.
Now you know why they're not happy with you afterwards, right? Giờ hiểu tại sao nó làm nó chửi đâu. Think about it. It's insulting. You sit there. You sit there. The one who gets out. You get out. Because you listen to him. I didn't listen, so I didn't hear it. That's your Remember, she was up there the whole time. Now we have no sound. We have to move out immediately. No discussion, no devotion. Actually, they mentioned about no sound yesterday. I think they meant this too. But they're not making an effort. All you need to do is get a cable. Okay? This is the pits. I'm paying money for the sound. That's what they promised me. This isn't for nothing. That's okay. We're so used to being abused. I'm so used to being abused. I don't care. What's money to me anyway? If you can use my money better than I do, you are going to have my money. So you realize that I was insulting them. So I did it on purpose. Okay? Because tôi cố ý tôi chửi người ta mà. Why is that? Why is that? No one else would dare do that. I'm right on that. Okay? Because I planted the seeds for them. Because deep down they may disagree with me, but inside they know I have the principles, I have the Dharma, so my Dharma is correct. They may disagree with me, okay, but they have to come to recognition that they resign to the fact that they are stuck with that. Nothing to be proud of. I'm helping them realize that don't be so proud of yourself. Tôi nói tôi cố ý mà tại mặc dầu người ta không thích mình, người ta biết là mình có lý, mình nói đúng giới mà, đúng pháp mà, thì mặc dầu tôi ghét, ta giận mình bây giờ trong thâm tâm ta biết làm được. Thành mình nói gì, nghĩa là ngày nào đó mà tôi tới đây, giáo đề tôi tới đây, rồi tôi biến tôi biến cái sách này, thì nhìn cái mặt tôi, nhìn cái chữ viết, tôi nói là theo mình làm gì, mình giúp. So what happened is that every week when they take a check from me, they go to the bank, endorse the check, put it in the bank account, it's a reminder of them that I insulted them, and they have to take it until they kick me out. Okay, so what happens? I remind them every single week, folks, that you have something wrong here, you better fix it. Until you fix it, every week, you see my check, I remind you, something wrong here, something wrong here. What I'm doing, I'm speaking Dharma to the check. Okay? I'm reminding you. You want my money? I have to remind you. So what is it? Folks, what I'm doing is that when I give money, I give Dharma. See that? That's Mahayana, folks. You don't give without giving Dharma. You don't give things, material things, without giving Dharma. Because the Dharma will free them from the attachment to the material things you give them. You see that? Because if I give them money every week, they're attached to my money. Then you become dependent on that. Now give them Dharma to free themselves from my money, the attachment to my money, and really help them both ways. Hiểu? You see, that's how Mahayana functions. That's how we change people. Sometimes you have to offend. Đại thừa là phải đổi nhiều khi mình phải chửi người ta. Does it answer your question? So is it okay to get mad at you now? That's so sad.
Number 5, veer small provisional towards great and actual. Chuyển hướng cái tiểu nó thành đại, cái quyền nó thành thực. Because Hinayana is a really, really wonderful Dharma. You cultivate it and you discover this bliss, okay? Because you're so free. You're so free. You can detach yourself from all these things that have been making you afflicted. Thì từ từ nó hay chỗ pháp nó đặc biệt tại vì mình tu mình đạt tới quả mấy cái A La Hán quả thì càng ngày càng cao thì mình thấy mình càng được giải thoát, mình càng không bị kẹt những cái mình phiền não chấp trước của mình. So from the first stage aha on, the freedom, the bliss from freedom gets greater and greater. The first stage aha, I won't explain this state until I lecture on the Vasha Sutra. Cái sơ quả, cái sơ quả, cái tứ quả. Bắt đầu sơ quả mà cái lạc nó càng ngày nó càng lớn, nhị quả cái lạc nó càng sướng, tại vì càng ngày càng nhiều. What happens is that I give you an analogy. It's just like you've been carrying on your back all this heavy weight, RJ, all this your lifetime. You carry all this weight in your back. First stage, you dump a bunch of them, and now you feel so much lighter, so much freedom. That's the analogy. Giống như cái ví dụ là như là bình thường mình suốt đời mình là mình mang một cái gông cùm trong người mình, mang mấy cái hành lý rất nặng. Tới sơ quả mình thảy một đống hành lý ra rất lớn, thành một cái người nó nhẹ đi một cái nhẹ như bay. So what happens? You walk like you walking on clouds. That's the analogy. Okay. Second stage, even true. Another big chunk. Okay. So it gets better and better and better. Đi quả, vất thảy đống lớn hơn nữa, càng sớm càng lạc, đi còn nhẹ nữa. Okay. So what happens is when you get to the fourth stage, khi mà tới tứ quả, you discover emptiness. This is the first time in your life, folks, that you come face to face, RJ, with emptiness. Until then, emptiness is a bunch of words to you. Đây là lần đầu tiên mà quý vị đã gặp được cái không. Trước đó, cái không chỉ là tưởng tượng. That experience is fantastic, inconceivable. That nhớ rất là kỳ diệu, bất khả tư nghị. It is so wonderful that they stagnate. Rất là dễ kẹt, sướng không tự chủ. Okay. Then what happens next? Would you like to know what happens next? Can I describe it to you? Không biết chuyện gì sao tiếp không? Khi thấy gặp được cái không rồi, thấy sướng quá, thấy lạc quá rồi, biết chuyện gì xảy ra nữa. You look back. You say, filth, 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 filth. You're all so filthy. I don't need it. Nhìn xung quanh toàn thấy là toàn dơ bẩn không, toàn bầy nhầy không. Tụi bay nó bầy như vậy, ta đâu cần tụi bay. What is that? You're too smart for your own good. You reject it. You're rejecting the filth. You're rejecting the undesirable because you've seen through it. Mình đang từ bỏ những cái dơ bẩn, phàm tục,
mình thoát ra rồi mình thấy được cái sạch rồi. You see cleanliness for the first time in your life. You see true freedom for the first time in your life. You say, I'm not going back into that. I don't want it. That's stupidity. I don't want to wade myself into doing stupid things like I used to before. Mình thấy được rồi, mình thoát rồi. Tại sao không trở lại để mình kẹt cái chúng nó làm gì? Tại sao tới chùa cho nó hôi hám? Cái dở bẩn làm gì? What for? Why do you bother going to a temple that's full of externalists and demons? Why bother? Stick to Long Beach, you know, and be safe where you are. Don't need to expose yourself to all these complications, all these people, all these evil people, right? You don't deserve help. You're not asking for your help. But, no, tới đó làm gì? Người ta đâu có yêu cầu mình giúp đỡ người ta đâu. See that? See, our hearts are too smart. Tụi A-la-hán nó quá thông minh, nó quá trí huệ, thấy được như vậy. You're not asking for help. Quý vị không có hỏi tôi giúp mà. I see you, but you are not asking for help. I don't want. Sayonara, good luck. Better luck next time. And this is exactly the state of heart. Đã thấy quý vị như vậy rồi, quý vị nhất là quý vị không hỏi tôi giúp nữa thì thôi ráng chịu nha, cái kẹt nha, sung sướng nói kẹt nha, gặp sau, cái kẹt rồi. Người A-la-hán và người tỷ thừa họ kẹt rồi, chứ không có sướng. That means they are not attached to helping people? It's not people. Okay? Any other questions? Yeah. Is it true when you become a arhat, when you walk, your feet won't get dirty and no footsteps? Not always. Not always? Because if that's the case, and you can say, hey, aha, you say, let's go make offerings to them. That'd be the end of all the ahas in the world. Or when you make offering to them, yeah, because people are very smart, especially Chinese people. They'll be knocking on that aha's door day and night. Let me make an offering to you. Nói là chẳng tứ mấy người A-la-hán người ta đi bổng được không đó. First stage ahat they can do it already. Sơ quả nó bay đi không đụng đất. So it's by choice. Not always. But when they have that ability, they may not do it. Tại vì họ cố ý được không? Không phải. Có những người ta bay ta chưa có cái khả năng đó. Because sometimes the ahats they have to develop the ability just like everything else. Okay, you know rice. You cook rice. You cook and eventually it turns into rice. Okay, the recipe it takes time to get there. Okay, so even though you're an ahat, your first stage ahat, it takes time before you are able to develop the ability to walk on air. Okay, mà tôi nói đại khái là sơ quả giống như mình nấu cơm vậy, biết mình nấu cơm á, cơm sẽ nấu được thành để mà ăn á, nhưng điều cần thời gian mới nấu được, chứ đâu phải không để gạo vô là thành cơm đâu. Thành sơ quả một giờ họ sơ quả rồi, nhưng đều từ từ họ mới có được phát triển khả năng để đi trong không khí. Okay, it takes time, it takes work. Time meaning more work. Okay, so don't think you can stop there and say, I made it. Okay. Now I can retire. Yeah, you can retire, but you're going to be stuck there much longer. Good question.
Oh, your question is so hard. I mean, let me tell you. I'm going to have to cut this back maybe like twice a month maybe because I'm going to run out of things to explain to you very soon. I don't think so, Master. The worst thing to happen to a Dharma master is someone in the audience asks a question and you don't, oh, let me go back and check my dictionary. Oh. That's okay, we all learn together. Yeah, always a good excuse. I'm learning from you as well. Yes. Thank you. Okay, any other questions? Yeah. If you say the fourth stage arhat, when they meet emptiness and they don't want to be associated with mundane, isn't that another type of attachment to emptiness? Yes. Very good. That's why they're stuck. They attach to that freedom. They discovered freedom. They said, this is better than what I had before. Far, far better. Okay? That's it. I made it. Nothing else matters. Not all those things. So they attach to emptiness. That's why they're stuck. That's why Bodhisattvas look at us and you're so stupid. You don't realize you're stuck there. Because it's so much better. That's why how we can veer them. See, don't ask me how to veer, okay? Because I'm not Arhat or Bodhisattva. I wouldn't know how to veer people from Arhat to Bodhisattva vehicle. Sư cô không được hỏi tôi làm sao mà đổi từ nhỏ qua đại, tại tôi không biết đổi. Tôi chỉ nói bậy thôi. Okay. But this is why. This is how the Bodhisattvas help the small turn the Arhats into the Bodhisattva vehicle because there's so much more interesting things, so much more fun. The bliss gets even stronger, bigger later on. Okay. Bởi vậy ngài Bồ Tát mới thấy ông La Hán nó giúp họ được, tại vì phải giúp họ thuyết phục cho họ thấy là cái lạc của họ, người A La Hán của không cái lạc nó còn nhỏ, có lạc nó lớn hơn nhiều, không thể tưởng tượng. Ngay người A La Hán cũng tưởng tượng nổi. Okay, any other questions? Good question. It's this stuff. The stuff that actually precisely, and they don't realize it. Good. Number 6, start causal position to get Buddha fruition. Causal position khởi cái vị để tới Phật quả. Cái vị cái nhân vị là 54 cái vị của cái pháp tu Bồ Tát. So the causal position refers to the 54 stages of attainment of the Bodhisattva Dharma. Okay, folks. This is a little bit more than the 9 samadhis. Okay? So far, we only explained to you about the 9 samadhis. Beyond that, it's even more. Okay, so don't think you know it all. Know it all. Tôi nói là mấy năm này tôi giảng mới mấy cái củ định thôi mà đừng có tưởng cái gì biết hết nha. Xong cái sau cái củ định còn có 54 cái vị của Bồ Tát nữa. Nó vui dễ sợ. Okay, so much more. Don't be too stuck on yourself. Okay, we are slide number 23. So we went from 18 to 23 today. And since time is up, we have to end it here and clean up. Okay? Any questions? Last questions? Ai thắc mắc gì không? Thắc mắc cuối cùng? No questions? Okay, no questions then we do a transference. Các câu hỏi thì có hướng không biết questions.
handbell, we'll have the handbell. Danny, these are the Thanks for coming. Have a good one.